second is a dorsal profile, and the last is dorsal aesthetic line. And we'll talk about these three in more detail. Có ba cái đường cong chính trong phẫu thuật mũi, đó là đường cong của cái góc mũi trán, đường cong của cái sống mũi và cái đường cong thẩm mỹ của cái sống mũi. Đường cong của cái góc mũi trán, một cái đường cong của cái sống mũi theo cái mặt phẳng nghiêng và một cái đường cong theo cái mặt phẳng nhìn thẳng. Okay, so the first angle that I like to use is making a beautiful nasal frontal angle. Thì cái đường cong đầu tiên ông nói tới là đường cong của góc mũi trán. And what I mean is by the frontal bone and the curvature that starts as the radius. Thì nó được tạo gồm bởi cái độ cong của cái xương trán với lại cái góc mũi trán ở phía dưới. So with the same amount of tip projection, if the nasion angle is higher, then you're going to have less of a curvature. And this looks more like an avatar look. Nếu mà cái chỗ cái nasion mà nó cao lên thì cái độ cong nó sẽ giảm, thì mình sẽ thấy cái mũi như mũi avatar. And when you talk about Asian patients, they always think about rhinoplasty as raising the radix and making it very high. Nếu mình thường nói về mũi châu Á thì người ta thường sẽ tăng cái độ cao của cái nasion là của cái radix là cái chỗ góc mũi trán, là để tăng cái chiều cao ở chỗ đó. But I don't think it's more about the height, it's about how much curvature you have. Nhưng mà đối với ổng thì không phải là độ cao quan trọng mà cái độ cong nó quan trọng. So this patient has a very high implant, maybe I think 5 or 6 millimeters, but her nose doesn't look very nice. Bệnh nhân này thì cái độ cao ở chỗ đó, cái implant nó rất là cao, khoảng là 5 tới 6 mm, nhưng mà cái nhìn có vẻ. I lowered the implant and had more tip projection. That's we have a much better nasal frontal angle. Thì ông sửa lại một cách là ông giảm cái độ cao cái radix và ông tăng cái độ nhô của mũi thì mình sẽ thấy nó đẹp hơn. Same for this patient. She has too high of an implant. I actually want to get it lower and get more curvature. So we want more of a curve of the nasal frontal angle rather than having less curvature. Đến bệnh nhân này cũng vậy, cái độ cong ở trước khi cái implant cũ thì nó cao quá, thì ông hạ cái độ cao đó mà nó tạo một cái độ cong nhìn nó mềm mại hơn. And this patient has a fairly high radix. In this case, she already has a very good nasal frontal angle. So there's no need to put an implant. We just want to bring down the hump and get the tip projection. And with this continuation, you'll have a much beautiful looking nasal frontal angle compared to what she had before. Đối với bệnh nhân này thì bệnh nhân này có cái độ cong của cái góc mũi trán là tốt rồi, chỉ có cái hông thôi. Thì mình chỉ cần giải quyết cái hông và mình tăng cái độ nhô của đầu mũi. So how do we determine how high of an implant we want to use? Làm sao để quyết định là cái độ cao của cái implant mà mình sẽ sử dụng cho bệnh nhân? Everybody's skin is different, their periosteum is different, and their contour is different. So, during surgery, Tất cả bệnh nhân thì cái da nó đều khác nhau hết. we'll use different amounts. If I have a feel because I've been doing this surgery for 20 some years, but if you do not, we'll do the dissection and put different heights of implants. Maybe a 3 millimeter implant, Cái ca này thì tôi sử dụng cái mảnh ghép 3 mm độ cao, and see how that nasal frontal angle is looking. thấy được cái góc mũi trán như thế nào cho mình đặt cái implant. Maybe a 4 millimeter implant. Đối với một cái implant 4 mm thì sẽ như thế nào? Then you have less of a curvature here. Nó sẽ giảm cái độ cong. A 5 millimeter implant, Đối với mảnh ghép 5 mm and it's too high. quá cao. So, do the dissection. If you're not sure, try different size implants in and maybe carve it to get that curvature. Nếu mình không biết cách độ cao thì mình có thể thử giống như cái cắt vòng, thử nhiều cái để mình coi được cái độ cong nào hợp lý. Another thing that with using implants is there's always a breakoff point with the radix starting point and the tip. So the problem is getting a better contour of the nasal frontal angle and also
also the supratip break. Cái vấn đề thứ hai nữa là chỗ cái supratip break của cái implant á, mình phải để ý chỗ đó. So I'll show you one of my skills and techniques that I like to use to taper the beginning and the end of the silicone implant. Ông sẽ show cho mình cái kỹ thuật để mà ông có thể ông khám hoặc là ông chỉnh cái Usually with Asian patients, we have a lot of soft tissue in the tip. thường sẽ có rất là nhiều mô ở cái đầu mũi. So we have a lot of tissue to work with, and we want to narrow the amount of the tip bulkiness. So during surgery, Đối với những cái mũi mà đầu mũi nó to và nó dày á, I want to remove a lot of the soft tissue on the tip of the nose. thì ông thường sẽ lấy rất là nhiều mô dưới da ở cái vùng đầu mũi. So I want to leave as much tissue, make the very thin skin. You see that I'm counter retracting, and the skin is very thin, and I want to leave a lot of soft tissue on the cartilage area. Thường là ông sẽ tách cái phần da rất là mỏng và để là cái mô dưới da nó dính nhiều mô dưới da dính lên cái bề mặt của cái sụn bên dưới để tạo cái da mỏng. It's much easier to defat tissue on the posterior side. If you leave a lot of tissue on the anterior side, you'll have to rotate it and cut it off. So it's much more easier. For example, see, because I left a lot of soft tissue on the posterior side and made the thing skinned out, it's easier for me to lift it off from the cartilage margin. Thường cách này sẽ dễ hơn. Nếu mà mình để cái da mô dưới da mà nhiều quá thì sau phẫu thuật mình phải lật cái mô dưới da, lật cái da mũi lên thì nó sẽ khó hơn. And especially in Asian patients, we have a lot of soft tissue to work with. Và đối với những bệnh nhân Á Châu thì rất là nhiều mô dưới da. And this is the amount of soft tissue that I can get from just a tip here. This is a nasal snaps. Đây là tất cả những cái mô mà ông lấy ra từ cái đầu mũi của bệnh nhân. Because today's case patient had very thin skin and the bone contour was very elevated here, that's why I used Megaderm in her case. Đối với cao với mổ sáng thì da bệnh nhân rất là mỏng cho nên xài Megaderm để che cái vùng da mỏng. But if you have thick skin patients, there's no worries, so actually it's better to use your own tissue. Nếu mà đối với bệnh nhân da dày thì mình không sử dụng cái Megaderm, mình sử dụng cái vật liệu của chính mình. And with this tissue, when you have the implant, I'll cut it in half and cover the nasofrontal angle portion and the supratip break so that a lot of soft tissue coverage can taper the edges of the implant. Đối với bệnh nhân này thì tôi sử dụng cái mô này gắn vào cái implant để làm cho cái da trông nó mềm mại hơn. So first was to talk about the nasofrontal angle. Second is how much curvature that we want to make. Thứ hai là cái độ cong, thứ hai là độ cong của cái sống mũi nhìn nghiêng. This patient has a high dorsum, some degree of tip projection, but I don't think it looks very natural. Bệnh nhân này có sống mũi cao một tí xíu và một cái đầu mũi hơi dài xíu nhưng mà cũng nhìn thấy không đẹp. You want to actually bring the nasal frontal angle a little bit lower, and you want a little bit more tip projection so that you have a better curvature compared to what's said before. Và phải giảm cái độ cao ở cái góc mũi trán và tăng cái độ nhô của sống mũi để tạo ra một cái nét đẹp. Similar case, she has a very low dorsum, but she doesn't want implants, so just bringing down the hump and tip projection makes a better nasal frontal angle. Đối với ca này thì bệnh nhân có cái đường cong ở trên nó cong nhiều quá nhưng mà bệnh nhân không thích đặt implant cho nên chúng tôi chỉnh cái hông và chỉnh cái retraction của cái tip. And that continues on with the supratip break. Và tiếp tục tới cái vị trí của supratip break. So to get that curvature, there are multiple ways of doing it. You can do septal extension grafts,
You can do colon strut graft, shield graft, omelette graft, multiple ways, whatever you feel is most comfortable. Đối với cái đường cong mà nhìn thẳng á, thì mình có thể xài rất là nhiều vật liệu, ví dụ như là SEC, columnar strut, những cái mảnh ghép siêu hoặc online. This patient has a wide bosom, a hump, tip projection. I think that her nasal frontal angle is perfectly fine. She does not need an implant. However, it's not up to me to decide what surgery the patient has. Đối với bệnh nhân này thì có cái sống mũi hơi to, sống mũi thấp. Tôi thì tôi thấy cái đường cong ở trên mà bệnh nhân là tốt rồi, đẹp rất rồi, nhưng mà mình còn phụ thuộc vào cái ý muốn cá nhân của bệnh nhân nữa. She wanted a higher dosing, so we put an implant in, we brought down the hump, and did the septal extension graft to extend the tip. Chúng ta muốn là cái sống mũi nó cao hơn thì đặt cái implant, rồi đặt cái FEC để cái chip nó được tăng lên. And then, although I feel like her nasal frontal angle is too high, one of the things that we have to be very careful during surgery is we don't want to get too much of a pinched nose on the tip of the nose. Có rất là nhiều phương pháp sử dụng cái extension wrap, nhưng mà quan trọng là đừng có để cho cái So with cái lỗ mũi nó quá nhọn. transdermal sutures, it's about not going too deep. You don't want to deepen this angulation as with the patient today. With a transdermal, I didn't go very deep. If you do that, you get pinched nose deformity. You just want to change the angulation of the lateral crust. Đối với cái phẫu thuật mà đơn suture thì mình làm được quá nhọn, mình chỉ thay đổi cái góc của cái sụn cánh mũi bên dưới. So, as I said, the three most important lines, nasal frontal angle, the curvature. But I think this is the most important line that we neglect during Asian rhinoplasty. Cái đường cong thứ ba là cái đường quan trọng nhất, là cái đường cong của từ cái sống mũi từ trên xuống dưới, từ chân mày xuống dưới, gọi là cái đường sống mũi, cái đường thẩm mỹ của mặt. So the dorsal aesthetic line is the line that comes down from the eyebrow down to the nasal radix and vault, and how it curves to the tip. Đó, ông giải thích cái đường đi của cái đường cong này là đi bắt đầu từ cái chân mày đến cái đỉnh mũi. So as you all know, Caucasians, their bony contour is long, and the width is very narrow. Asians, we have a very short AP distance, and our width is very wide. Đối với người châu Âu á, thì cái trục của cái xương mặt hay là cái xương sọ thì nó theo cái trục dài từ trên xuống và nó hẹp hai bên, còn người châu Á thì ngược lại. So for me, it's not too much about putting an implant in and getting the height higher. It's about narrowing the width of the bone. Đối với tôi, chính vậy nếu người châu Á quan trọng không phải là đẩy cái mũi cao thì cao lên, mà làm cho cái mũi nó hẹp lại, nó nhỏ lại. So let me ask you, this is the first patient, and this is the second patient. Ông có câu hỏi cho hội trường nha, đặt câu hỏi về hai bệnh nhân này. One person had an inchworm than putting more of an implant in. Tới ông thì châu Á là quan trọng nhất là chỉnh cái mũi cho nó nhỏ, và cách là đục xương, cái đó là quan trọng nhất. So multiple surgeries, low to high, low to double level, multiple ways. I do it differently. Đối với ông thì ông có những cái cách đục xương khác. So you can do medial, lateral osteotomies. I did medial today, lateral osteotomies. But for me, it's about sculpting and making the bone rather than just cutting and just, doing one step, two step, or three step is not very important to me. Đối với ông đục xương nó cũng có đi theo kiểu cổ điển, giống như hồi nãy mình đã bàn rồi đó, là đục đường giữa, đường trung gian hay là đường dưới, mà đục một đường từ trên xuống. Ổng là multiple, là đục nhiều điểm khác nhau, mà ổng không phải bẻ xương mà ổng sculpture, là ổng nắn lại cái xương, tạo hình lại cái xương cho nó theo cái ý muốn của ổng, là làm hẹp cái nền mũi ra. So with this patient, you see that the lateral vault here is very wide. There's not a definite
dorsal aesthetic line. So dorsal aesthetic line coming down from the eyebrow down to the bone and contour here. This is not very definite. Thì ở đây mình nhìn thấy cái đường thẩm mỹ khuôn mặt mũi á, thì nó ngay tại cái xương thì nó rất là rộng, nó không có nằm trong cái đường đó. So it's a very small 2 mm osteotomy. I'm going to do small step incisions. And this is not a continuous line. It's just multiple holes along the way with the bone. First, I'll go with one step and then kind of taper it up and do multiple layers. You'll see that I'm doing exactly the same thing I did during the live surgery today. Ông dùng cái đục xương rất là nhỏ 2 mm thôi và đục những cái đường, những cái lỗ mà nó không phải là thẳng hàng mà nó là nhiều cái layer, nhiều cái đường khác nhau, nhiều cái lỗ theo hướng khác nhau. And because I'm sculpting the bone, with sculpting, Đang chỉnh nắn lại cái xương. you see that the nasal frontal, the dorsal aesthetic line is more definite than what she had right before. Và bây giờ thấy cái đường aesthetic line nó rõ hơn, đẹp hơn. So just one step in making or breaking the bone is you cut it off and there's an angulation here. Nếu mà mình dùng một đường mà mình bẻ cái xương thì nó sẽ tạo một cái góc. But you have multiple areas that cut off not one step. You're going to have these fragments that are holded by the periosteum. Và khi mình bẻ cái xương thì nó sẽ không tạo góc đối với trường hợp thứ hai khi mình đục nhiều đường, và cái màng xương nó sẽ giữ lại những cái mảnh vỡ đó. So this patient does not have an implant. The height is the same. Không có, bệnh nhân này không có implant, độ cao giống nhau. And if you do humpectomy, the vault can actually become wider on the frontal view. Nếu mà mình dùng humpectomy thì độ rộng của nó có thể là rộng hơn nữa. But because we did the lateral osteotomies in my fashion, the left was very wide. You see these multiple steps. You see that the dorsal aesthetic line is much better than what she had before. Do đó mình dùng cái đục xương nhiều điểm để mà chỉnh cái độ